Thì như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn làm xong một cái mạch kiểm tra phân cực của pin. Thì nếu các bạn thấy hay, các bạn đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để luôn cập nhật các video mới nhất và các sản phẩm mới nhất từ Thegioiic nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.